Hello, hello, xin chào cả nhà. So, do we start now or do we wait for a little bit more people? Còn 5 phút nữa. Okay, so we're waiting for 5 more minutes. So, take a chance to share. Take a chance to share. Xin kính chào quý vị. Ngày hôm nay chúng tôi có một người vị khách. Người vị khách này là ai? Who is this guest in front of us? We will find out in a few minutes. We're going to try to wait for some people. Mình sẽ đang đợi cho nhiều người chia sẻ cho nhau cái livestream ngày hôm nay. Again, ngày hôm nay quý vị thấy trước mặt chúng ta có rất là nhiều free giveaway right in front of you. You see mugs, tumblers, and then những cái túi từ một cái trường đại học cộng đồng. Trường đại học cộng đồng này là gì? Thì xin mời quý vị cùng chúng tôi nói chuyện thêm với một cái người khách mời ngày hôm nay. Anh Calvin có thể cho Annie và Billy biết là khi nào chúng ta có thể đi vào ha. Let's know we can start. Thì mình còn 4 phút nữa mọi người giúp cho Annie và Billy có thể share cái livestream này trong cái trang page của mọi người để mọi người cùng nhau theo dõi. Well, let's talk to I guess a little bit briefly. So you know, you said I have more mugs I can give away. Oh, okay. Yeah, so I can give you 10. I'm trying to figure out hôm nay mình không. I wonder if that's an opportunity để mình có thể cho maybe những người khách nào mà vô, maybe the first few that come on or share the Facebook live streaming. Có gì message Calvin rồi for some Tumblr, right? Okay. So thank you for the option. Okay. So let me turn that on too so I can see để mà em mở lên luôn để em thấy để mà theo dõi. I'm gonna follow this as well. So Amy's okay. The microphone is on. Okay. Cả nhà có nghe được như không ha? Hello mọi người, testing. Nghe hả? Alright, let me make sure that I monitor the live streaming part as well. Mình coi ai nói chuyện, make comment gì trong cái chương trình livestream ngày hôm nay hay không. Just make sure. Billy does everything. Here. Oh, okay, that was good. Yeah. Oh, okay, that was good. Oh, looks like thưa quý vị, ngày hôm nay thì chúng tôi mời được cô Katherine đến với chương trình của Hiểu biết là sức mạnh, knowledge is power, one of the show của người Việt California tổ chức vào lúc chiều ngày thứ 5 hàng tuần. Thì ngày hôm nay chúng tôi là Billy Lê xin gửi lời chào đến quý vị khán giả của channel người Việt California. Cùng bên tay trái của Billy đó là người cô bạn xinh đẹp đó là Annie. Annie xin gửi lời chào đến quý vị Billy. Dạ, xin chào cả nhà. Ngày hôm nay Annie được cùng host với lại anh Billy. Có một người guest ở trường đại học cộng đồng Coastline College là cô Katherine cho chương trình Hiểu biết là sức mạnh, knowledge is power, do nhóm người Việt California tổ chức hàng tuần vào thứ 5 từ 7 giờ đến 8 giờ. Và mục tiêu của nhóm là đưa đến những thông tin hữu ích cho cộng đồng. Thì hy vọng mọi người hãy cùng nhau tham gia coi chương trình và mình chia sẻ với người thân mình. Và xin mọi người giúp Annie và Billy là đặt rất là nhiều câu hỏi ở dưới để cho mọi người có thể hiểu biết được thêm thông tin. Yes, so as we were saying that today we are inviting Katherine on the show. She's one of the representative, the community engagement manager for Coastline Community Colleges. Going on here to share with us the informations, những thông tin liên quan đến trường đại học cộng đồng Coastline, và cái số điện thoại để liên lạc thì đã ở trên Facebook rồi. Thì quý vị nào, if you have any questions, you're welcome to contact Katherine qua cái số phone, email provided on the Facebook livestream already. So nếu mà quý vị nào mà có những câu hỏi gì thì xin quý vị bỏ vào comment, hoặc là if you're too shy to ask in live stream, you can always email us later on.
Quý vị cũng có thể liên lạc đến nhóm người Việt California nếu mà quý vị có những câu hỏi gì liên quan đến trường đại học Coastline Community Colleges. Nhưng mà trước hết thì cô Katherine có nói là if you want to get a free tumbler today, quý vị nhớ là share cái livestream ngày hôm nay. Please make sure you livestream the livestream portion today, and you can the first few people, first 10 maybe, can get the tumbler from anh Calvin. Có thể là later on you can talk to anh Calvin để mà được những cái free giveaways from Coastline Community Colleges. So should we start now, or should we wait a little bit more? No, we should start. We can start now. So kính thưa quý vị, xin quý vị cùng Billy và Annie chào đón cô Katherine. Katherine, say hi to our audience, please. Yes, hi. Thank Billy and Annie. Thank you so much for letting me come on today. It's been really a privilege. I thought maybe I would start a little bit about myself first. Okay. And kính thưa quý vị, while Katherine is gonna speak about herself, and Billy sẽ cố gắng tóm tắt lại. I'm going to try to summarize what you say in Vietnamese as much as I can. Nhưng mà một lần nữa, đây là một cái chương trình hình như là Katherine, you're the first non-Vietnamese speaker, so mình sẽ cố gắng làm sao để mà giúp cho cô dịch lại qua tiếng Việt cho tất cả các quý vị đang xem chương trình ngày hôm nay. Go ahead, Katherine. Right. Thank you very much. Well, I'm a first generation American born. My parents are from China, so they're immigrants. I grew up in San Francisco, Chinatown, and I have 2 kids of my own. I've been married for 30 years, and really, community college has really changed my path, and I want to share with the audience how that has happened. Kính thưa quý vị, cô là một trong những người đã sinh ra và lớn lên tại Hoa Kỳ này, và một trong những trường đại học cộng đồng có một cái sự ảnh hưởng trong cuộc đời của cô, và cô nói rằng nó có một phần nào đó sự quan trọng, nên vì thế ngày hôm nay is that one of the reasons why you want to talk about community college, is because you were involved? Yes, absolutely. So my mother, she's an immigrant, and she came in her early 20s. And so like every other immigrant, she came, took some ESL classes, and ultimately really got her computer science degree from San Francisco City College. And that really changed my life and changed our family's life. That's one side of it. The other side, my son, when he was going to university, also took classes at a community college as well. So for me, it's really been life-changing. Kính thưa quý vị, cô chia sẻ là ba mẹ là những người tị nạn qua nước Hoa Kỳ này, và cũng như là mẹ của cô đã từng học những cái lớp ESL. Đó, ESL là cho những người nào mà học tiếng Anh. Tiếng Anh là không phải là tiếng mẹ đẻ của họ. Họ học rồi sau đó con của cô cũng đi học lên đại học, nhưng mà cũng có lấy được những cái lớp. Your son took some classes at từ cái trường cộng đồng. Bắt đầu học bằng và bắt đầu từ trường đại học cộng đồng, nên vì thế cái quá trình mà học trong những trường đại học cộng đồng nó đã thay đổi cái cuộc đời của her. So a little bit about Coastline now. We have 4 campuses, and I'll talk about a little bit the location. We are the dolphins. The scary dolphins, yes. Cái thưa quý vị, Coastline có 4 trường đại học thì và cái con 4 địa điểm và 4 địa điểm, 4 campuses như cô nói, và cái mascot của họ, cái người đại diện của họ là cái con cá heo. We have over 26,000 students, okay? But really, we were an online college from the very beginning, before COVID. So we were online before it was cool. I remember. I know. We'll share my experience later. Cô vừa chia sẻ là họ có 26.000 sinh viên trở lên, nhưng mà ban đầu in the very beginning you were an online college. Ban đầu họ là một cái trường đại học trên mạng. Trước thời Covid luôn. Trước hồi, so even before COVID. And we just say that Annie was a student. Và Annie hồi trước đã từng học qua trường Coastline, và chút xíu nữa mình sẽ cố gắng chia sẻ cái experience, cái trải nghiệm của mình với trường Coastline với mọi người. Và quý vị nào mà có những kinh nghiệm, if you have any experience with Coastline Community Colleges, you're welcome to share in the comments. If you have any questions, xin quý vị hãy bấm những cái comment này ra, thì anh Calvin sẽ giúp cho chúng tôi để mà đặt những câu hỏi cho cô Katherine. Yes, in fact, if you're a Coastline alumni or attending school right now, we would love to highlight you on our website. So Annie will be highlighted soon. She's going to come into the school and do an interview with us. And so we will be happy to do that for everybody else too. But how are they to
know about this highlight? They contact me. Okay. They email me, yes. Cô chia sẻ là nếu mà các bạn nào đã Cựu từng sinh viên. là cựu sinh viên đã từng học qua Coastline thì cô rất là mong muốn mọi người sẽ có một cái chia sẻ cái kinh nghiệm chia sẻ cái rồi năm xưa năm thì xưa. Annie sẽ là một người chia sẻ. She's gonna be sharing her experience soon. Billy hỏi là bằng cách nào, thì bằng cách liên lạc cho cô Katherine. liên lạc với email. So make sure với you email her if you're one of the alumni from Coastline Community College back in the days. Yes, anytime. All right. So I come from. And you, I think you point that way because the laptop is that way. There you go. You are right. Okay, so Garden Grove. This is where I spend most of my time, is in Garden Grove. And in Garden Grove, there's a couple of things I want to talk about. One of the major things is that we have a drone program. It's out of the Garden Grove office. Although the actual training is at Newport Beach, but the training program is very exciting to me because it's a non-credit class. So if you're it's a credit class. If you're a high school student, you can actually take the drone class for free. And with the drone class, you can also included in that is you take the FAA licensing exam. And if you pass that, you're now able to fly the drone, in certain cities. Can I ask you, is the FAA exam free? It's free through the school. The school pays for it. Even for high school? Okay. If you're a high school student. Free. Yes. Kính thưa quý vị, đây là cái trường của khu vực Garden Grove. Quý vị thấy là mà họ có một cái trường ở trong thành phố Garden Grove, và cô nói rằng you spend most of your time here. Cô dành nhiều thời gian Có ở rất khu là vực này. nhiều. Và bên tay phải của chúng tôi là cái danh sách của các ngành, nhưng mà cô vừa mới chia sẻ là cái lớp học lái máy bay drones là một trong những cái, is that one of the popular class right now? It is popular, and also part of my job as program, community engagement person is I want to go out to industry and find out what jobs are available. Yeah. Because ultimately, I'm a mom as well. Okay, that ultimately I want our students to be able to find jobs. And so drones is one of those programs where, like real estate agents, for example, search and rescue teams, they're always looking for drone operators with some experience because that's really becoming very popular. Kính thưa quý vị, rằng hồi nãy cô có chia sẻ là trong trường đại học Coastline đó, thì họ có những cái lớp, một là cái lớp drones, nhưng mà khi mà chúng ta huấn luyện các sinh viên đó thì họ sẽ huấn luyện ở Newport Beach, training at Newport Beach, rồi những các em nào mà học sinh trung học cấp 2 đi, high school students, là họ có thể học được free, miễn phí, rồi sau đó họ sẽ học, rồi họ sẽ lấy một cái bằng Có thể bay cái drone. cái bài thi exam của FAA. FAA là the Federal Aviation Association. Yes. Nói chung là những người mà lo về không phận của Hoa Kỳ, make sure mà họ đạt được những cái tiêu chuẩn pass the exam để mà fly những cái drone. Và cô cũng có nói là với một cái cương vị là giám đốc của cái chương trình này thì she goes out there to find jobs available, có nghĩa là tìm những cái nơi mà có những cái công việc liên quan đến ngành lái máy bay drones này. Và cũng như là ví dụ như bên các cơ quan công lập, search and rescue, tìm những người thất lạc hoặc là những đội cứu hộ, thì thường họ cần những cái người mà biết cách lái máy bay drones này. Và Billy có biết là trong những cái ngành nghề mà thật sự drone bây giờ đang rất là popular, mọi người đang rất là được rất là nhiều người để ý đến, là bởi vì trong việc bất động sản là real estate nè cũng cần, bởi vì khi mà mình chụp hình á, mình biết cái location. Và tại sao mà phải có cái certificate là bởi vì so this required by the state, right? Yes, so depending on what size drone that you fly, if you fly a large enough drone, you have to have a license to fly those. In Garden Grove, because we're close to the airport and close to Disneyland, you cannot fly a drone outside actually. And then the electrical too. And right? yes, exactly. Bởi vì cái vấn đề về safety là an ninh, an toàn đó mọi người, nên là không phải là ai muốn bay cái drone cũng bay được. Đúng rồi, như Annie vừa mới chia sẻ đó, trong thị trường bất động sản hiện nay thì quý vị thấy những cái nhà cửa mà bán, you see the house being sold, some shots are very high in the sky, those are from drones. Thì Annie có vừa chia sẻ đó là nếu mà quý vị biết cách mà vừa chụp hình làm phim mà dùng lái máy bay đó, thì rất là tốt cho những người mà drone operator như cô nói. Và cũng như là cô cũng vừa chia sẻ là tùy theo cái cỡ của cái chiếc máy bay, cái drone này, cái drone size, thì quý vị cần phải có những cái license để mà lái những cái drones. Tại vì chúng ta đang sống gần xung quanh chúng ta, và chúng ta có gần phi
trường nè, chúng ta có Disneyland, Anaheim thì họ có những cái không phận bị cấm không có cho chúng ta bay. Vì thế nên chúng ta phải biết là where we cannot fly to, and that's why you need to have a license with Jones. Yes, absolutely. Okay, so this is our next campus. It's Westminster Lee Jiao campus. I think you're familiar with Lee Jiao, right? I'm very familiar with Lee Jiao. Quý vị, đây là trường thứ nhì, đó là khu Westminster. Quý vị nào mình biết á, thì nó gần đối diện cái tượng đài chiến thắng Việt Mỹ, next to the Vietnam War Memorial. Yes, Westminster and Beach. Yes, exactly. Yes. So I'm very excited about this location. So I actually started with Coastline before COVID, so 3 or 4 years ago. And I was, me and the dean, Dr. Dana Emerson, started the esports program at the school. And so we're very excited to announce that we're going to be launching the esports lab coming up. Probably it's going to be end of May, beginning of June timeframe. We're going to have several open houses. And esports usually is exciting for the students, but for the parents are a little bit worried. So I'd like to explain that a little bit. Can you say the program names again? Esports. Esport. Yes. Okay. Video gaming. Visual. Video gaming. Yes. Visual, right? No, video game, like playing video games. Video game. Video gaming. Yes, video gaming. Can you kính thưa quý vị rằng đây là một cái khu trường của khu vực Westminster, nhưng mà cô vừa mới chia sẻ là có một cái chương trình chương trình video games. Cô có thể nói thêm về what is that video game program entails? Yes, so esports is it's not just playing video games, okay? But esports is really defined as competitive gaming. So if any games where a team can play against each other or individuals play against each other, that's considered to be esports. Okay. So, cái thưa quý vị, cô vừa nói là chúng ta không phải là chơi game, chơi game điện tử, nhưng mà chúng ta còn thi đấu với nhau. But when you say competing, like what kind of competing are we talking about? Like League of Legends. So let me go back a little bit. Okay, so I used to be a high school engineering teacher. I still teach still, and so when I was teaching in Southern California about 5-6 years ago, they started the esports league, and so high schools would form teams and they play against each other. Okay. I don't know if you've seen, like, you're streaming live on Facebook right now. There's also video gaming streaming on Facebook, on Twitch, right? And YouTube as well. And so it's become a very large industry. And so just like when you watch, TV on basketball, for example, there are people like this talking about basketball, right? There's people in production, right? Like Calvin's doing. So same thing with esports. Okay. So you say this club meeting was more like creativity. It's create the creativity for the people in gaming industry? Yeah, so the lab, the lab allows a couple of things. It allows gamers to go in there and play, okay, because there are going to be computers in there. We're going to have consoles. We're going to have switches so they can play each other. But more importantly to the school, though, is we're trying to train students to be able to work in the esports industry. So we want them to learn how to to be admin a tournament, for example. They want to learn how to broadcast, like how we're doing right now, how to shoutcast. Okay. Instead of talking about a college, we could be talking about, League of Legends, or talking about, Smash or Overwatch or something. Okay, so cái thưa quý vị, I realize now I see it. Esports, so Yes, là điện esports. tử, like electronic sport, là có nghĩa là điện tử Trên mạng. trên mạng đi. Trên mạng. So trường như cô vừa chia sẻ là chúng ta dạy cho các em không phải là chơi game không, nhưng mà cô cũng có nói là giống như trong high school, vì cô cũng từng là một người giáo viên tại trường trung học cấp 2, thì cô cũng chia sẻ là ở trường high school họ có những cái tranh đấu về vấn đề game, thi đấu về game cũng có, và thì bây giờ trong esports cái lớp này nó có những cái console và những cái game, cái máy chơi game mà các sinh viên có thể đến để mà chơi game và cũng như là thi đấu. Nhưng mà cô nói là không phải về just chơi game không, mà chúng ta they're trained to basically how to manage a tournament, for example, có nghĩa là quản lý về vấn đề hành chánh khi mà thi đấu, thì chúng ta phải có những cái vấn đề về hành chánh như thế nào, hoặc là chúng ta là những người sản xuất một cái tournament hay một cái sự kiện thì chúng ta phải làm gì. Và tôi cũng nói về broadcasting, ví dụ như chúng ta broadcasting để mà trực tuyến cái trò chơi đấu video game này trên mạng thì phải làm như thế nào. Thì đó là những cái mà cô vừa chia sẻ. Khi quay lại một chút với cô, hồi nãy cô chia sẻ đó là cô và trường đại học cố gắng đi ra ngoài và kiếm những thông tin và kiếm những cái cơ sở mà kiếm
những cái công việc nào mà dễ kiếm việc làm cho các em mà đã đi học trường, thì đó là trường tạo ra những cái program và những cái So that means you create opportunities for those who are learning esports to find a job easier with Coastline College. Yes, so one thing I really want to talk about is really scholarships. So, we think, for example, if your student is really good at playing the violin or, playing, basketball or tennis, right? They can get a scholarship. Well, this is the same exact concept, but in esports. So if they're really great at playing League of Legends, for example, or they're really good at playing Smash Brothers, they could actually get the same kind of scholarship as an athlete would get at a college. Okay. They could get tuition free. They can get room and board. A football player gets a helmet and a uniform. An esports player can get a computer and a controller. Can I ask you a follow-up question? Because how do you know that student's going to get the scholarship or not? Ah, yes, that's a good question. So, before I go further, kính thưa quý vị, trong cái chương trình esports này thì cô vừa chia sẻ là các em cũng có học bổng nữa, mà không cũng như là các em thì mà chơi tennis là chơi các thể thao, môn thể thao, hoặc là chơi đàn thì có những cái học bổng cho các em đó. Nhưng mà về video game, chơi điện tử cũng có luôn. Nếu mà các em thật sự xuất sắc về chơi game thì các em cũng có thể có cơ hội để nhận được cái học bổng của trường. So Coastline will give the scholarship for the students and provide them room and board, có nghĩa là so not Coastline, but like like a four-year university. And so like at community college, what we can do is help them to develop those skills so that they can get those scholarships to go to the next level. Okay, so nói lại là trường Coastline sẽ cho các em các skills, kỹ năng để mà giúp cho các em chuẩn bị lên trường đại học 4 năm để mà có những cái chương trình có những cái học bổng, cái học bổng để mà giúp cho các em về cái vấn đề gaming, như là you say that they to help them with scholarships and those scholarships can give them room and board and then tuition as well, books, and then console as well, equipment to play their game. Yes. But so here's an example. Okay, so I can tell, that Billy and Annie would be really good at shoutcasting. If you were video gamers, you'd be good at talking, right? Talking about the game. Okay. So like if you came to Coastline and in our lab, we're able to give you that experience for you to start practicing your ability to talk and to it's called shoutcasting, but like talking about the game. Okay, because that's a skill. And based on that, you can get a scholarship to go to college. Okay, so the school will teach them on that skill. Well, the school gives them the chance to get experience in doing that. Okay. Kính thưa quý vị, trường Coastline sẽ là một nơi mà cho các em có một cái kinh nghiệm để trải nghiệm, cơ hội về cái vấn đề. Ví dụ như cô vừa chia sẻ một cái nó gọi là shoutcasting, là khi mà các em khi mà quý vị đang chơi game thì có một người đứng đằng sau hậu trường để mà truyền đạt những cái thông tin đang xảy ra, có nghĩa là đang đánh với ai, đang chơi với ai, thi đấu với ai, và cái nhân vật này như thế nào, thì đằng sau hậu trường giống như là quý vị đang coi của các trọng tài đúng không? Trọng tài không phải trọng tài. It's not a referee. It's a shoutcasting. It's more people like talking about it. Like they're playing the video game right now. We'll watch them play, right? And you can talk about strategy. Or talk about why did he make that move, or what was he thinking, just like in football. So cô vừa chia sẻ là cái shoutcasting này có nghĩa là những người mà đứng sau hậu trường nói về những cái chiến thuật về những gì đang xảy ra, hiện tại khi mà họ đang thi đấu với nhau, giống như là just like any football game, like broadcaster behind the scenes, right? Yeah. Right, exactly. Okay, so at Westminster, there's one more thing that we're very proud of. We have a very extensive ESL program there as well. At Westminster. Yeah, so it's in person, and I want to make sure I get this right. So we have, reading, writing, speaking, right, and listening skills. But also we have language prep for citizenship as well. Kính thưa quý vị, một trong những chương trình cô rất là tự hào đó là cái chương trình ESL học trong lớp, thì họ sẽ giúp mình với kỹ năng là đọc, viết và nghe, và nói, và cũng như là để mà chuẩn bị prepare chúng ta để thi quốc tịch nữa. So preparing them for citizenship. Yeah, can you dive a little bit in of the naturalization? I think our audience is very... Yes, so I can try to give you some general information about that. Okay, so at Westminster particularly, we have all these ESL classes. So ESL classes, there are different levels of ESL. And so, for example, the first 4 levels, they're tuition free.
which means that you don't have to pay for tuition, but you have to pay usually like the fee for registering for the class, and also whatever books are needed. I do know that for this summer, for example, there's no book fees. It's completely free for tuition and for the books. You just pay for the fee. Yes, only pay for the fees. Kính quý vị, cô vừa chia sẻ là chúng ta có 4 cái level, 4 cái cấp bậc. Thì 4 cái lớp đó sẽ là miễn phí, so free for the first 4 level. Nhưng mà quý vị chỉ cần đóng tiền ghi danh cho cái lớp học mà thôi, và cũng như là sách. Nhưng mà free là free về cái lệ phí học. Lệ phí học. Yeah, Đó là trường này, Westminster như mọi người. Yeah, trường mùa hè này đó thì cô nói rằng this summer there's no tuition. Yeah, when does your summer program start? Our summer starts in June. In June. Yes, in June. So can people start like? Yeah. They can start applying right now. In fact, can I give the phone number to call? Okay, because it's a multi-language number. Okay, it's 714-431-3601. Thưa quý vị, chúng tôi cô vừa chia sẻ là mùa hè này tại trường Coastline College có một cái chương trình học tiếng Anh miễn phí, và quý vị cũng có thể bắt đầu ghi danh và bắt đầu hình như tháng 6 này. Tháng 6 thì quý vị có thể liên lạc cho số điện thoại là 714-431-3601, 714-431-3601. Và cô cũng chia sẻ là cô có lớp luyện thi cho những bạn nào mà đang muốn thi quốc tịch nha mọi người. Cô sẽ. Pretty cool. Yeah. Anything else you want to share about that? No, Yeah, I mean, by Westminster, I mean, it's a great location that you know what it looks like. You know, it's a great campus. It's very secure. It's very small, compact. It's one building. So like if your student would go in there, you don't have to worry about multiple buildings. It's a very secure location. It's like on beach and it's American right across from the Westminster Police. So Yes, it's very it is. secure. Kính quý vị, rằng cái trường ở thành phố Westminster là Coastline Community College thì cô nói rằng rất là an toàn vì nó nhỏ, nó rất là nhiều. I know, tại vì có rất là nhiều chỗ đậu xe và rất an toàn là tại vì nó đối diện với cảnh sát Westminster. Yeah. So right across from the Westminster. Yeah. Okay, so our next location is Newport Beach. Okay, Newport Beach location is beautiful. Is that the beach view right behind? No, it's not that close. That's the view, but it's not. Go ahead. So these are the courses that are offered there. I just want to also say again that the drone classes are held at Newport Beach campus. Kính thưa quý vị, đây là cái địa điểm khác, đó là ở Newport Beach. Thì đây là những cái danh sách của các ngành mà đang được có ở trường Coastline in Newport Beach. Thì cô vừa nói rằng cái lớp mà giúp những chúng ta huấn luyện về lái máy bay drones thì là ở trường này ở Newport Beach. And when you were talking about training here, like is it training as in like hands-on training, flying here? And the drone, yes. So it's lecture, and also you get to actually fly the drone as well and practice. Wow. Kính thưa quý vị, cô nói rằng khi mà chúng ta quý vị nào mà học lớp lái máy bay drone đó thì đây là một cái nơi mà các quý vị sẽ được lắng nghe được giảng những cái bài liên quan đến drones, và cũng như là thực tập luôn. In person, you get to control the drones here at Newport Beach campus. Yes. The last location, this is a fourth location, and this is student services. Is in Fountain Valley. We just opened it like 3 months ago. Wow. Yeah. Ok, và đây kính thưa quý vị, đây là trung tâm dịch vụ cho các sinh viên, và chúng tôi cô vừa chia sẻ là đã mở mới cách đây mới có 3 tháng thôi, just 3 months ago, and no wonder I see like I saw pop up out of nowhere, like what is this new building? So this is where you find admission, right? Counselor. Yes. And career transfer. Right. Student services. Financial aid is here. Yeah, most importantly, financial aid. Quý vị nào mà muốn ghi danh cho trường Coastline Community College thì đây là một cái địa điểm ở thành phố Fountain Valley. Quý vị có thể ghi danh, hoặc là muốn gặp counselor, hoặc là muốn xin financial aid để giúp. Thì speaking of financial aid, did you want to go into a little bit? Yes, we do. So we do have financial aid. I'll go in later on about the different programs that we have, and about what you have, what category you fall under, and how much aid you get. Okay. So our next one is that we are an online school, as Annie knows. 80% of our students are online. So we have all the services that you normally get out of college. You can find them all online as well. Kính thưa quý vị, rằng
80% của các sinh viên học trên mạng hết của trường Coastline. Thì hồi xưa Annie có học trên mạng luôn không? Đúng rồi, có. 80% là học trên mạng mọi người. Thì nó là một cái trường học mà cho các bạn nào mà có lịch trình quá là bận rộn, mình không có thể đến với cái môi trường học truyền thống là đi vào lớp. Thì trước khi mà Covid á, trước khi mà online nó become popular thì Coastline actually đã offer cái đó. Anh thì nhớ là năm 2009 mình đã học online. Go ahead. Okay. There are 4 locations, and this is, I think, kind of important. So there are 117 California community colleges. 117 community colleges in California. Okay. And we did a study, and if you get your AS degree, you're on average will increase your income by $11,000 a year. Okay, so what we're trying to say is that every dollar you spend on your education, it brings you back $5. So it's a good investment. Thưa quý vị, Coastline Community College là một trong 117 trường đại học cộng đồng ở trong tiểu bang California. Thì cô nói rằng theo khi chúng ta mà học bằng associate degree là bằng 2 năm thì thường mỗi đồng mà chúng ta bỏ ra thì chúng ta sẽ nhận được lại 5 đồng. Và cũng như là khi mà chúng ta có bằng 2 năm cử nhân thì cô 2 năm và 2 năm thì cô có nói rằng chúng ta nhận được một cái thu nhập là một khoảng chừng hơn a little bit more, cái income là hơn $11,000 annually. So where do you get the 11,000? Is that how do we come up with that? So Chancellor's Office, California Chancellor's Office, they surveyed the 117 colleges, and they found that when they graduate with the AS degree, that they've earned more money. That's a good return on investment. Yes. Mỗi một đồng mà mọi người invest vô bản thân mình để nâng cấp cái education của mình, là cái kiến thức của mình, kiến thức trình độ của mình. Đúng là như vậy. Khi mà chúng ta có công mài sắt thì có nghề nên kim. One of the proverbs in Vietnamese. Yeah, that's a good return. $1 and then you get $5 more for your investment. So theo cô nói rằng theo nghiên cứu và cũng như là những cái thống kê của những người viện trưởng hoặc là những người đại diện cho các trường cộng đồng cho thấy là khi mà các bạn tốt nghiệp với bằng 2 năm thì họ thường là nhận thêm cái income là $11,100 mỗi năm trong cái income của mình. Right. Okay, so I just want to go through really quickly at some of the classes that we have. Sure. Anthropology. Yes, business administration. Today, do you want to elaborate a little bit more? Do you want to go through? I'll go. Yeah. Kính thưa quý vị, I'm sorry. Really quick. Anthropology là một trong những ngành mà trường có như là nhân chủng học nè, thì quý vị đã vừa thấy. Business administration là quản trị kinh doanh. Nếu mà quý vị muốn biết làm kinh doanh như thế nào, communication thì quý vị muốn biết là cách mà học về giao tiếp. Và cyber security, it looks like it's a very high demanding job. So nếu mà quý vị nào chưa biết, cyber security là một trong những cái topic rất là hot hiện giờ, đó là an ninh mạng. Cyber security có phải là về an ninh fraud không? Không. Làm sao mà những thông tin hả? Fraud a little bit, but cyber security là an ninh mạng. Thì như là cô vừa chia sẻ là it's a very high demanding cyber security specialist. Thì những cái công việc này quý vị cũng có thể là những người chuyên viên về an ninh mạng, thì nói chung là như vậy. Would you like to talk about this being a high demanding? Yes, so it is a high demanding job. It's one of the things that I will talk about a little bit later in our talk about the different certificates that you can get from it. But more importantly is that part of my job really is to find internships and jobs for our graduates. So cybersecurity in particular is very important to me because it's a high demanding job. It's a well-paying job as well. And so I have actively are looking to form partnerships with companies in our local area so that our students, when they graduate, they can get an internship. Company like from private and both. All the way from small to big. Kính thưa quý vị, nhiệm vụ của cô là tìm những cái mối quan hệ giữa các công ty tư nhân và cũng như là các công ty chính phủ để mà cho các sinh viên khi mà tốt nghiệp với cái ngành an ninh mạng đó thì họ cũng có thể đi làm được. Kiếm được job liền. Tại vì cái ngành này là rất là như cô nói, và có
lương rất là cao nếu mà chúng ta có những cái bằng cấp từ cái chương trình này. Internship là cái gì ha? Có thể nói là thực tập viên. Thực tập viên. Sometimes internship you can intern for free or get paid to do so. Quý vị, khi mà các em mà thực tập thường là free, còn không thì được trả lương nhưng mà trả lương thấp. Tại vì chúng ta trong vấn đề thực tập là để mình có nhiều kinh nghiệm mọi người. Thật sự ra mình học là một chuyện. Đúng rồi. Nhưng mà mình cần phải thực tập để mình có kinh nghiệm và mình trau dồi cái kiến thức mà mình học. So okay, I know you talked about internships getting paid or unpaid. Okay, that is true, but my goal is always get paid internships, and particularly, in California, a living wage job is around $21 an hour. And so our internships may start a little lower than that, but there's as you work, it increases and so on. And so when you get an internship through the college, you will know in advance what the rates are, how long you work. And for us, it's not just like, okay, here's a job, you go. It's the companies that we work with, they have to give you certain sets of skills. They have to oversee your work. Thưa quý vị, cô nói rằng mục đích của cô là tìm những cái internship nào mà trả lương cho các sinh viên. Thì thường cái minimum wage you say is $21. Around $21. Khoảng chừng đó, 1 giờ, 21 đồng 1 giờ. Nhưng mà cô thường các thực tập viên thì trả ít hơn. Tuy nhiên, trong cái chương trình này họ sẽ chỉ cho các em từ ban đầu là cái mức lương như thế nào và các em sẽ làm how long, là có nghĩa là cái thời gian làm việc sẽ bao lâu, cũng như là họ sẽ chỉ cho các sinh viên cái kỹ năng trong cái ngành đó. Anh thì nghĩ là cái internship là cái thực tập viên rất là quan trọng khi mà mình học một cái ngành nghề nào đó. Bởi vì khi mà mình có được cái cơ hội để thực tập cho cái công ty đó mọi người, thì sau này cái khả năng mà mình, cái chance á, mà mình đi ra mình học xong rồi cái công ty đó mướn mình rất là cao. That's true. She was mentioning about usually if you intern with a certain company, the likely chance of them hiring you again to stay at that company can be a little bit higher than other candidates. Yes, so that's a really good point. So our goal really is that when you get internships, twofold, right? One, you get experience, which will help you get a job. But more important than that, like you say, hopefully the job that you have, the interning with, they will hire you once you graduate. And khi mà mình viết cái resume hả? Yeah. Là cái gì? Cái resume thì có nghĩa là cái lý lịch lý lịch làm việc của mình đó. Nó show được cho mình là mình đã có những thời gian thực tập với những công ty lớn, những công ty đó vào một cái thời gian, thì mình vừa bước ra thì mình coi như là mình đã có kinh nghiệm rồi. So one of the questions posed online was, can I attend college while still in high school? Tôi có thể học đại học khi mà tôi còn học ở trung học không? Yes, absolutely. In fact, there's a couple of ways you can do that. We have dual enrollment with certain high schools. So if you're with one of our partner high schools, you take our classes during your, while you're still in high school. Or you can take one of our classes online as a high school student as well. Is it free? For high school student, if you're in high school, you take the classes for the tuition-free classes. That I know. Thưa quý vị, cô vừa chia sẻ là khi mà các em học sinh của trường trung học cấp 2 đó, thì các em có thể học với trường đại học cộng đồng cùng một lúc luôn, thì đó là miễn phí cho các em nào. Does it matter the trung age? học. If you're in high school, you have to be. Yes, you have to be in high school, but then Junior or senior? You know what? That's What a is good the question. early? I've never. I think that usually juniors and seniors take the class, right? Yeah. But I've never heard of anybody being turned down because they're only a freshman or sophomore. Right. Thưa quý vị, thì có vài trường trung học phối hợp với trường đại học về cái lớp học cho các em high school, thì cô vừa chia sẻ là các em cũng có thể học những cái lớp đại học đó trong thời gian học ở trường trung học, và cũng như là các em cũng có cơ hội để học trên mạng với những cái lớp của Coastline College luôn. Yeah. Và tất cả các em trung học được học miễn phí cho mọi người. Đúng rồi. I remember back in the days, Yeah. I was a junior in high school. I took a class, pre-calculus class, because the class was full, so I can't take it anymore. So I have to take it at a community colleges. Right. So thưa quý vị, đây là một cái cơ hội rất là tốt cho các em high school, only high school. It's a great opportunity. Một cơ hội rất là tốt, tại vì các em học trung học có thể học miễn phí trên những trường đại học cộng đồng như là Coastline này. And get college credit. Em được những điểm chỉ của đại học đó. Những cái điểm đó sẽ được tính vào khi mà mình bắt đầu trường đại học.
That's right. So you like start early. Yes, so early, exactly. So political science is another one. But this, I really want to stop here a little bit and talk about this. So transfer degrees these are the if you fulfill the requirements for these programs, you are guaranteed a spot at a Cal State University. Now, not a particular one, but you have a seat in one of the Cal States. I'm sorry, can you elaborate a little bit more? So, transfer degree? like if you completed one of these from Coastline. from Coastline, yes. Ok. Yes. Kính thưa quý vị, và khi mà quý vị xong hoàn tất một cái chương trình của trường Coastline như cô vừa trình bày, thì quý vị sẽ được you say guarantee one a seat in a Cal State. Guarantee một cái chỗ ngồi, một cái chỗ ở trong trường đại học Cal State University, so California State University, CSU. Right, right, CSU, right, exactly. And I think this is where I started. So yes, my so transfer. Yeah, exactly. This is when I start with Coastline. Right. So right, speaking about the list of majors back there that you just mentioned, yes. What are some of the popular majors at your college that you know? Okay, so I know that, for example, biology, all the sciences are very popular, right? Okay, so biology, business administration is very popular as well. Quản trị kinh doanh. Yes. Thưa quý vị, chúng tôi vừa mới hỏi là có những cái ngành nào mà rất là được nhiều ưa chuộng bởi các sinh viên hay không, thì cô vừa chia sẻ là thường những cái ngành về liên quan đến khoa học như là sinh vật học hoặc là quản trị kinh doanh, thì thường đó là được nhiều người sinh viên ưa chuộng. And these are our actual degrees that we offer as well. There's a lot of them, but I just want to point out a couple. Okay, so like business is very popular, right? Okay, right. We have business. We also have entrepreneurship as well. Cybersecurity, of course, I'll go into that a little bit later. Data analytics is also very popular. Let's see what else. Information technology, marketing, psychology. Kính thưa quý vị, cô vừa chia sẻ là có rất nhiều cái ngành mà rất là ưa chuộng, như là ngành quản trị kinh doanh nè, rồi có ngành an ninh mạng, rồi những các quý vị nào mà thích coi về thống kê, quý vị cũng có thể học những cái ngành thống kê, rồi công nghệ thông tin, marketing là quảng bá, quý vị cũng có thể học. I saw earlier you have real estate. Yes, we have real estate as well. Yes, in fact, it's not a transfer. Và các bạn nào mà đang muốn học về bất động sản thì trường Coastline cũng có offer luôn. Tại vì hồi nãy mình có thấy trong cái slide của her nên là mình hỏi. It's a certificate. So a lot of our students are people who are already working full time, and let's say they either in a maybe they don't like the job that they're in, the industry they're in, so they want to get new skills, or maybe they got their degree a long time ago and they want to upgrade their skills. Okay, so the certificates programs are really, really good for that because they're very short. You don't take a GED or anything. You take only classes that are in that particular skill. Thưa quý vị, thì đôi khi chúng ta có những cái chương trình, những cái lớp học chúng ta phải lấy trước khi học những cái ngành đó, nhưng mà cô nói rằng real estate certificate thì you don't have to have a no GED requirement, không có những cần thiết những cái chương trình hay những cái lớp học căn bản gọi là GED, General Education Courses để mà học về real estate. Những cái bằng chứng chỉ. Giả sử như cô có chia sẻ là những người mà tham gia trường học á, là nhiều anh chị đã có công ăn việc làm ổn định rồi và họ muốn nâng cấp hoặc là họ muốn đổi ngành nghề, thì đây là những cái certificate. A lot of people coming in to switch career and then take. So with that question in mind, the question was, what benefits college offer to students? That's a good question. I think that a college is changing. The industry is changing. I think it used to be that every job needs a 4-year degree. I think now employers are rethinking that what skills do they really need their employees to have. And so a lot of employers are now looking at employees maybe with a lot of maybe some practical experience, like work experience, and with a certificate, and they'll hire them or AS degree. Với những cái ngành nghề chúng ta đang có hiện nay thì trường đại học đang thay đổi cái chiến lược của họ, có thể là change the strategy, changing the strategy on how to recruit students. Tại vì thưa quý vị rằng bây giờ một người xem coi họ cần gì trong những người nhân viên, những cái kỹ năng nào, vì thế họ sẽ là những người
nói chuyện, đi tìm những cái kỹ năng đó, nên vì thế những trường đại học sẽ có những cái chương trình để mà giúp đào tạo cho những cái kỹ năng đó. So basically you're trying to come up with a program to help develop those skill sets for college students. Right. So usually like very technical skills, right? Like for example, Cisco certified networking is one of them. Okay, that you can come out and get a good paying job. Some other ones like data analytics is also very popular. Kính thưa quý vị, vì thế trường đã tạo ra những cái lớp học mà nó hơn chuyên một chút xíu. Ví dụ như cô vừa chia sẻ là có cái lớp liên quan đến Cisco Certified Networking. Đây là những cái lớp mà về công nghệ thông tin để mà giúp cho chúng ta được cái bằng chứng chỉ hay là được certified để mà đi vào những cái công ty mà cần những cái nhân viên, những quý vị nhân viên nào mà nó chuyên biết được về những cái kỹ thuật đó. Khi mà mình có những cái certificate như thế này thì có thể là mình trong cái công việc của mình có thể ask for lên lương không ta? So the question is, with those certificates, can we ask to increase our income? Salary? Get a raise? Yeah, so that's a good question because a lot of times, let's say you go to your employer and you say, I want a raise, but they say you don't have the skills. Right. So how are you going to get the skills? Okay, especially new technology. When you come to a community college, you get your skills that way. And by completing the certificate, you show your employer that you're able to now gain those skills. That's for sure. Tại vì quý vị khi mà quý vị học được những cái kỹ năng về những một cái ngành nào đó chi tiết, thì quý vị cũng có thể dùng những cái certificate này để mà xin người chủ tăng lương của chúng ta lên, vì chúng ta có những cái khả năng mà không có các nhân viên có. So I want to talk about the different degrees. Okay, so like for example, to get an AS degree, you need 60 units. Okay, you have the coursework, you have your general education, you have your electives, right? But let's say you want to get a job faster and you want to be able to get a certificate. So certificates can be anywhere between like a specialization, 6 to 12 units, which is 2 to 3 classes. Certificate of accomplishment is 12 plus units, and then achievement is 15 plus units. So those have certain names. Certain types of certificates. So those are those both Coastline community colleges? They're both Coastline. This is one get an AS degree, okay, and these are certificates. So kính thưa quý vị, rằng có hai cái chương trình cô vừa chia sẻ. Một cái là một cái bằng 2 năm gọi là associate degree. Thì quý vị biết một cái bằng 4 năm thì là chúng ta biết được là cái đó là bằng cử nhân. Thì chúng ta có một cử nhân Bachelor of Science, Bachelor of Art, là cử nhân về khoa học và cử nhân về nghệ thuật. Và trong đó chúng ta có bằng thạc sĩ là thêm 2 năm nữa, rồi chúng ta có bằng tiến sĩ. Thì nhưng mà trở lại là đây là 2 năm là bằng associate degree, thì cô vừa chia sẻ là chúng ta có 60 cái chứng chỉ để mà đạt được cái bằng 2 năm thì chúng ta phải có những cái major coursework, rồi cái general education là những cái lớp căn bản. Còn không, nếu mà những người nào mà muốn đi làm nhanh và có những certification liền đó, kỹ năng đó, thì có bên tay phải là certificate of specialization, là những chuyên môn, thì thường là 6 tới 2 chứng chỉ mà thôi, hoặc là hoàn tất 2 hoặc là 4 lớp. Hoặc là những cái certificate để mà nói là mình đã hoàn tất những cái lớp này rồi. But how are those different in terms of specialization, accomplishment, and achievement? Yeah, I'll show you. So this is the next slide. Okay. So this is an example. This is IT, right? Information technology. Okay. So the first one, remember, was 12 units. So it's a certificate of accomplishment. It's a 7 classes. Okay. And then the specialist is a little bit higher, 15 units. And then you have your achievement, which is 21 units. But I want to say this is that you can take one class. Okay. That class may fall into multiple certificates. So as you get your AS degree, you could, on the way of getting that, you could have gotten 3 certificates. Thưa quý vị, trong cô vừa chia sẻ là mỗi cái chương trình chứng chỉ thì nó có một cái đặc biệt của nó là khi mà chúng ta hoàn tất 2 năm thì trong cái 2 năm đó, trong cái bằng 2 năm, quý vị cũng có thể hoàn tất những cái certificate này. Ví dụ như certificate of accomplishment là một cái giấy chứng chỉ nói rằng quý vị đã hoàn tất 12 unit về những cái căn bản của an ninh mạng, ví dụ như vậy đi. Rồi chúng ta có cái certificate of achievement là một cái giấy hoàn tất là 21 chứng chỉ nói về học về an ninh mạng, hoặc là quý vị có thể học những cái mà giúp yểm trợ về nhân viên yểm trợ về công nghệ thông tin, thì tùy theo. Và quý vị có thể nhận được nhiều cái certificate
you can receive all these certificates within those 2 years you're working on the. So basically, it's very important to speak to a counselor, and they kind of map it out to you. Yes, right? exactly. Right. Map out the whole. Yes. So we have counselors, and the counselors, when you make an appointment with them, you could even take online your personality assessment as well as career assessments. So let's say, I'm a senior in high school and I really don't know what I want to do. So you can contact a counselor, make an appointment with them, take the assessments, and the assessments will tell you, with your personality and also what you'd like to do, I think you'd be really, really good at real estate, or you'd be really, really good at data analytics because you're really good with computers and numbers. When you were talking about assessment, what kind of test is it? Personality. Là về cá tính, về cá tính thì tính cách hả? Về tính cách mình thì mình sẽ take cái test đó để biết được là mình thích hợp với những công việc nào. Và cái người counselor là cái người cái gì? Cố vấn giáo dục đi. Cố vấn giáo dục có thể chỉ định hướng, giúp mình định hướng những công việc nào, những cái career nào nó fit với cái personality của mình. Besides that personality assessment test or assessment, is there a test in English or? No, not really. I mean, you have to, when you get your AS degree, you have to take English 100, right? You have to take English, yeah, right. Kính thưa quý vị, thì khi mà các bạn sinh viên mà muốn lên học trường, không biết muốn làm gì trong high school hoặc là đó là câu hỏi của từ lớp 11 và lớp 12 mình bắt đầu là hỏi là mình sẽ học cái gì. Junior and senior không lớp 11, 12 mà không biết mình sẽ làm gì, hoặc là bây giờ lớn lên không biết là cũng bị kẹt đó, thì cũng có thể tới nói chuyện với người counselor, là người cố vấn giáo dục, thì họ sẽ cho quý vị làm một cái assessment để coi cái bài thi, bài kiểm tra, bài kiểm nói tra về cái lý lịch, cái sở thích của mình để coi mình phù hợp với công việc nào. những cái công việc nào. Yeah. So just like we're going to highlight Annie on our website for an alumni, okay, I'm also going to be tracking students with certain backgrounds. So for example, we have an example of he's a father now, so he's like in his 30s. He's had a marketing degree when he went to college, and he's not doing a job that he really loves. Okay, so he's going to come to Coastline. He's applied already. I'm going to track his progression, but he's going to take an IT certificate. So the whole idea is that our programs are good for whether you're in high school, or if you're already working full time, or you are changing career. Kính thưa quý vị, cô là không những sẽ tìm hiểu về Annie là một người cựu sinh viên, nhưng mà cô cũng đang làm việc với các cựu sinh viên khác. Điển hình là cô vừa chia sẻ là có một người cha đang trở lại hồi xưa công việc marketing rồi. Hồi xưa làm công việc marketing là quảng bá, nhưng mà tuy nhiên người cha đó muốn học với trường Coastline để có một cái bằng chứng chỉ về công nghệ thông tin. Thì vì vậy cô nói rằng trường này không phải là cho các em học sinh trung học, mà cũng có thể cho những người lớn tuổi want to change a career as well. Đang có công việc nhưng mà mình không thích công việc đó, muốn thay đổi, mình có thể thay đổi công việc của mình, hoặc là mình tiếp tế về những cái kỹ năng, right? Nâng cấp từ kỹ năng của mình. Okay, so I want to explain, there's a couple of different things about how Coastline works, okay? So Coastline is known to be an online school, but there's different ways of teaching online school. So one way is called asynchronous, which is really basically, whether it's an 8-week class or 18-week class, week 1, I'm the teacher, I upload the lesson for week 1. Okay, that's Monday morning, you wake up, there's your assignment. You have the whole week to do the work, and then Sunday night it closes. Then next week starts again. Next week 2 starts. I upload my assignment, and you have the whole week to do your work. So for those who are working, those who have other responsibilities, this is a great way to take a class because you don't have to be there at a certain time. That sounds like one of the classes I took. Quý vị, cô vừa chia sẻ là Coastline có những cái lớp trên trang mạng. Ví dụ như cho một người giáo viên đang dạy, thì quý vị nào mà bận rộn đi học, đi làm thì có một cái chương trình 8 tuần ví dụ như vậy. Cô nói rằng ban đầu thì họ cho những cái trình bày, những cái lớp, những cái giáo trình nói về cái lớp học đó, cái lịch trình, rồi sau đó một người sinh viên có thể lên đó mà lắng nghe người giáo viên đó, rồi sau đó có nguyên một tuần để làm bài, rồi sau đó mình nộp bài trước cái ngày deadline, trước cái ngày thứ là cuối tuần.
Có nghĩa là mình tự chủ được cái giờ giấc của mình. Yeah, Đúng so không? that means you're not procrastinate. You try to nắm đơn. Có nghĩa là giả sử như tuần thứ hai thì họ upload hết nguyên một tuần, rồi mình học theo cái giờ mình It's mong muốn. tough. Yeah, tại vì rất là So khó. Sunday night you'll be very busy. Yeah, so cái quý vị nói rằng rất là khó là tại vì Chủ chúng ta nhật là rất deadline khó hết. là tự chủ những cái công việc của chúng ta. Yeah. Because Billy nhớ là khi mà mình làm bài sớm thì mình được nghỉ sớm. I remember do my assignment early. I don't have to worry about the rest of the week. But if I don't, I will struggle that Sunday morning. Yes, absolutely. The other way that we do online is that, for example, you have a class every Tuesday at 4 o'clock. You meet and it ends at 5. So that's the other way of online Can you repeat teaching. that one more time? I'm sorry. The second way is synchronous, where it's a live lecture. So it's you hold class every Tuesday. Okay. Specific time, right? Và một cái giáo trình kế tiếp là Truyền thống là đến lớp. It's live as in Is it live or is it Like through Zoom. Zoom? Có nghĩa là học trên mạng thì quý vị sẽ học ở một cái thời gian nhất định. Ví dụ như học thứ 3 mỗi tuần thì quý vị phải đến cái giờ đó trực tiếp để mà nghe cái vị giáo sư nhìn mặt. So basically you have to show your face. Yes, basically you have to show your face. Nhưng mà on phone, Zoom. And Zoom, yes, right. Okay, so we have a lot of support. Okay, we have online library, tutoring options, student success center, and free books. But something that I'm very proud of that our school is just launching now, it's a writing center. And so it's brand new. So I suggest if you're with Coastline already, you're going to be, studying with us soon, then make an appointment. But basically, it's open to all students in the college. If you need any help with writing, you come to the writing center. Okay. And it's online. Kính thưa quý vị, đây là một cái dịch vụ yểm trợ cho các sinh viên. Thì cô vừa chia sẻ là sẽ có rất là nhiều, như là yểm trợ về sách vở hoặc là dạy kèm nè, rồi có một cái trung tâm giúp về viết nữa. Không biết là hồi xưa Annie có dùng cái trung tâm viết có chứ. Annie là nói là dở viết văn lắm. Mỗi lần mà có essay là phải chạy đến writing center để giúp viết văn. So how does the writing center work? You say you book an appointment and you go there and you sit one on one with the whoever? teacher. Yeah, who's ever there. Yeah. Thưa quý vị, nếu mà quý vị sợ về viết văn thì quý vị cũng có thể đến cái trung tâm giúp viết, thì quý vị sẽ ngồi xuống với một cái người giáo viên để mà giúp cho quý vị viết bài. We have about 5 more minutes left. So can we go through something really quickly? Yeah. I really want to go through this part of it. I think we talked about why and how and so on. And cái topic này nhiều quá, chắc mình kéo ra thêm một chút xíu. So this is a very long topic. Nhưng mà quý vị đừng có lo. Nếu mà if you have any questions, please make sure to write down Katherine's email. Quý vị viết xuống những cái thông tin liên lạc của Katherine. Và các bạn gửi thông tin vào email là info@ngườivietcalifornia.com và nhóm Người Việt California sẽ cố gắng liên lạc trả lời tất cả câu hỏi cho quý vị. The last thing I want to talk about is financial things. The EOPS is Extended Opportunity Program Services. So basically, if you have one of these criteria, okay, you qualify. All right. And if you qualify, you get free books. You can get help with transportation, which is like a gas card. Okay. And also you have to talk about counselor. You get one counselor assigned to you for the whole time that you're at Coastline. The whole time. Right. And these are criteria. Wow. Extended Opportunity Program. Right. So if you speak anything other than English at home, you qualify. If you're a first generation college student, you qualify. If you're graduated with less than 2.5 GPA, you qualify. If you're in the foster care, if you haven't graduated, or if you're an underrepresented group. Thưa quý vị, đây là những chương trình yểm trợ về vấn đề tài chính. Thì cô vừa chia sẻ là quý vị cũng nếu mà được một trong những cái tiêu chuẩn cô mới vừa chia sẻ thì quý vị có thể có sách vở miễn phí nè. Chỉ cần một tiêu chuẩn thôi mọi người. Một tiêu chuẩn thôi. Và quý vị có một cái thẻ để mà giúp cho quý vị di chuyển, ví dụ như thẻ đổ xăng nè. Và có một cái người counselor để mà assign để giúp cho quý vị cho tới hết nguyên cái năm mà quý vị còn ở trường Coastline. Thì cô nói là quý vị phải nói một ngôn ngữ khác ngoài tiếng Anh ra ở nhà. Tiếng Việt cũng được. Ở nhà mà nói tiếng Việt là mọi người qualify rồi đó. Rồi quý vị phải là người sinh viên đầu tiên trong gia đình đi học đại học. Và các em nào mà tốt nghiệp trường high school, trường trung học cấp 2 đó thì quý vị phải có GPA là cái điểm trung bình là dưới 2.50.
trên cái mức Mức force 4 scale chấm. 4 chấm. Và current force là những em những cái trường hợp đặc biệt, và cũng như là coi nó Chưa bao giờ ra trường trung học, chưa bao giờ tốt nghiệp Chưa bao high giờ tốt school nghiệp. hoặc là có những cái bằng GED, hoặc là từ một cái nhóm mà khó khăn. Okay. Oh, we're out of time. I think we are We're out of time, but Okay. you can Go share on. anything. Okay, I think that's really all I want to say. We have other scholarships and other opportunities as well. Just look on our website or call the phone number that I gave you earlier. I want to say thank you, both of you. I think you guys are phenomenal translators. So my parents are Chinese, right? So I spoke Chinese, like the first 5 years of my life. Okay, and I grew up with my grandparents. I remember my Chinese was so bad. My grandmother used to tell me, "Listen to your Chinese is like dying a slow death." So I really think you guys are so great that you can translate on the fly like this. So thank you so much. Thank you for having Yeah. us. Cảm ơn Thank you, Katherine. Catherine. Any other questions, Annie? And Mọi người có câu hỏi gì thì cứ thông tin cho info@ngườivietcalifornia. Một lần nữa cảm ơn mọi người đã coi chương trình Hiểu biết là sức mạnh, knowledge is power. maybe can I have one more question on Katherine really quick? Yes. One of the questions was for international students. Oh. Yes. Can they apply normally? Các du học sinh có thể nộp đơn cho trường Coastline được hay không? Yes, you can apply normally. You can also call the same phone number as well to ask for more information. But absolutely, we have international students. Okay. Okay. Thank you very much. Cảm ơn Rồi. quý vị đã theo dõi chương trình Người Việt Không có ngày hôm nay. Hiểu biết là sức mạnh.